微妙法，百千万劫难遭遇，我今见闻得受持，愿解如来真实义。All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, and all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Chư Phật Rang Rần, Cơ Quê Sinh Chi Rần, Cơ Quê Sang Sư Sư, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hội Thượng Tiên Qua, quý thầy cô và quý vị tỷ trí thức A Di Đà Phật. Hello everyone. Today is the 21st of February 2016. We are in Rosemead to continue discussing the Heart Sutra. I believe we're on slide 186, but I'm not sure because I lost the last file. Someone deleted it from my desktop. Hình như là tấm 186. Okay. Some people are new here, so let me take a few minutes to get them situated. Có một vài người tới ngày hôm nay. Thì nghe giảng kinh này thành thầy cho thầy bỏ thì giờ nói cho biết một tí. We've been spending 2 years discussing this sutra called the Heart Sutra. Bỏ 2 năm rồi giảng cái kinh tâm kinh này. One of the most popular sutras in the history of Buddhism. Cái tâm kinh rất là thịnh hành cho tất cả mọi cái chùa của Phật giáo. And because even though it's very short, kinh rất là ngắn, and yet it contains very profound principles. Nhưng đều nó ngắn, bây giờ nó ngắn. Originally it's about over 250 Chinese characters. Cái bản kinh đó, nó có tiếng Hoa, nó còn chừng 250 mấy. The principles contained are the summary of the Prajna Paramita teachings of Shakyamuni Buddha. Dù như vậy, thì the Prajna Dharma is the Dharma of enlightenment. Trong cái Phật pháp mình á, thì cái thời Bát Nhã là cái thời mà Đức Phật dạy để mà chúng sanh biết cái pháp để mà đắc giác ngộ. So in fact, a lot of my late master's disciples, có nhiều sư cô ở trong đệ tử Ngài Thiên Hóa. They specialize in studying the Prajna Paramita, the Prajna Dharma. Họ chuyên môn nghiên cứu cái pháp Bát Nhã này, because it is the key to enlightenment. Cái đó là cái pháp chính để mà đắc giác ngộ. Okay, so going back to this Heart Sutra. This Heart Sutra here is the condensation of all the Prajna teachings. The Buddha taught the Prajna Dharma. He spent about 22 years.
Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đó bỏ 22 năm trời để mà dạy cái pháp Bát Nhã này. That's how important it is. 22 years of his 50 years of teachings in the human realm. He spent 22 years to teach the Prajna Dharma. Đức Phật á, ngài bỏ trong 50 cuộc đời, 50 năm cuộc đời của ngài để dạy Hoàng pháp thì ngài bỏ 22 năm để mình dạy pháp Bát Nhã, cho quý vị thấy cái tầm quan trọng của pháp Bát Nhã này. Okay, 22 years preached by the Buddha, and then this Heart Sutra here, and then it's condensed to, all the 22 years is condensed to something called the Prajna Sutra. Thì 22 năm của pháp Bát Nhã nó được cô đọng lại thành cái kinh Kim Cang. Okay, so this very famous sutra in Buddhism, Mahayana, called the Vajra Sutra. Thì kinh Kim Cang là kinh rất nổi tiếng trong Đại thừa mình. That it used to be a text for a Chan patriarch. Đời trước là có mấy cái thiền sư, tổ sư đời thiền tông đó dùng kinh Bát Nhã, kinh Kim Cang để mà dạy học trò. In fact, Bodhidharma is the one who advocated, như ngài tổ Bodhidharma. Bodhidharma is the founder of Chinese chant. Bodhidharma là vị tổ của thiền tông bên nước Trung Hoa. Thì ngài dùng cái kinh, ngài chủ trương dùng kinh Kim Cang để mà tu thiền. He taught his disciples to recite to memorize and recite the Vajra Sutra as part of the chant practice. They sit there and meditate, and they recited this Vajra Sutra. Thì lúc trước ngài Bodhidharma dạy một phương pháp ngài truyền lại đệ tử ngài là học thuộc lòng kinh Kim Cang này và ngồi đó mà tụng Kim Cang lúc mà thiền. And you can become enlightened. Nào như vậy quý vị có thể giác ngộ được. Okay, and still the Vajra Sutra is pretty long. We explained that already. Cái kinh Kim Cang đó, mình cũng giảng xong rồi. How long do it take us? Like 3.5 years, như 2 năm rưỡi, 3 năm rưỡi, 3-4 năm vậy đó. Thank you. So it took us about over 3 years to explain the Vajra Sutra. Thì bỏ hơn 3 năm, gần 4 năm để mà giảng kinh Kim Cang. And the Vajra Sutra is still too long. Kinh Kim Cang nó còn dài quá. Very few people can memorize it. Ít người có thể đọc thuộc được. So that's why it is further condensed to this Heart Sutra. Kinh Kim Cang được cô đọng lại trở thành cái kinh Bát Nhã, kinh tâm kinh này. And that's why in most Mahayana temples it's recited at least once a day, if not a few times a day. Thành kinh Kim Cang này trong mỗi cái chùa Đại thừa mình á là thường họ được tụng vài lần một ngày. Okay, that's how popular it is. And it is a wonderful sutra. Kinh này rất là đặc biệt. If you memorize it, most people memorize it. Đại đa số mọi người đều thuộc lòng hết. And you recite it, you invoke, you get tremendous responses. Quý vị học thuộc lòng mà tụng kinh tâm kinh này nó có nhiều cái cảm ứng lắm. In particular, it helps you plant the seeds to become enlightened. Và nhất là giúp quý vị trồng cái chủng tử để đắc giác ngộ kiếp sau. Đắc giác ngộ. Okay. So we've been explaining the sutra, and now we are at the section where we just finished teaching the Arhats. The Buddha just finished teaching the Arhats, and now he's teaching the Bodhisattvas. Thì Đức Phật á, trong cái phần này chúng ta ở đây đó, vừa rồi á, Đức Phật mới giảng xong cái pháp để dạy người A La Hán với bên Thanh Văn. Bây giờ ngài bắt đầu dạy cái pháp người Bồ Tát. Why is it relevant to us? Tại sao nó quan trọng với chúng ta? Why is it important? Why do we need to learn about the Bodhisattva dharmas and when we are not Bodhisattva? Tại sao quý vị chưa phải Bồ Tát mà học pháp Bồ Tát là làm cái gì? Yes, Vicky.
Tại vì mục tiêu là muốn thành Bồ Tát. But isn't it like much more than you can comprehend? Để như vậy cái pháp Bồ Tát sao quý vị hiểu được? This is a Bodhisattva Dharma. This is a Dharma for enlightened people. Đây cái pháp cho những người giác ngộ. Sao quý vị hiểu nổi? Yes. Plant the seeds of the future. That's correct. Quý vị trồng cái chủng tử để mà giác ngộ. This is a difference between Buddhism and worldly knowledge. Cái này là cái sự khác biệt giữa cái Phật pháp và cái thế gian pháp. Okay? Worldly knowledge is based on deduction. Cái thế gian pháp nó dựa trên cái sự suy luận. You build up a case and you come to a conclusion based on that information, right? It's called deduction. Yes? Cái thế gian pháp là quý vị dàn cảnh, dàn trận, xong tới cái quyết định do cái sự dàn xếp của quý vị. So you deduce, you create new knowledge from old knowledge. Quý vị bên cái thế gian pháp là quý vị tạo cái tri kiến mới bằng cái tri kiến cũ. Okay? For transcendental dharma, cái pháp mà xuất thế đó, cái Phật pháp là pháp xuất thế đó, like Buddhism. You cannot do that. You cannot possibly arrive, make new knowledge by deduction. Cái trí huệ, you cannot open your wisdom by deduction. Cái trí huệ của quý vị không thể được mở bằng cách suy luận được. This is a very important concept about Mahayana. Okay, in Mahayana, in Buddhism, okay, you need to hear of the principles of the truth. Bên Phật pháp mình là quý vị phải nghe cái giáo lý, the truth, gọi là cái sự thật, gọi là chân lý. It's called the ultimate truth, chân lý, sự thật, which is you have no way of arriving at by deduction. Nó không thể, cái chân lý nó không thể vừa suy luận bằng cái sự suy luận được, đạt được bằng cái suy luận được. Okay, but it has to be taught to you, được dạy cho quý vị. It has to be, you have to be told, meaning the seeds, what we call in Buddhism, the seeds have to be planted into your brains. Okay, cái chân lý đó, nó không thể nào suy luận được, mà chân lý nó phải được nhét vào đầu quý vị. Okay, so that's why, bởi mới gọi là cái trồng cái chủng tử. That's a very polite term, planting the seeds. It actually is in brainwashing you, primarily. Cái trồng chủng tử là cái danh từ rất là lịch sự để nói cho quý vị biết cái đó chỉ là nhồi sọ quý vị thôi. Okay, and after you hear these principles, sau khi quý vị nghe những cái chân lý nào rồi đó, you meditate upon it. Quý vị ngồi thiền. And that's when you yourself will see, will experience the truth yourself. Rồi khi quý vị ngồi thiền, quý vị sẽ thể hội được chân lý này. Okay, meaning that your brains will connect, will make a connection with it without any what. Lúc đó quý vị ngồi thiền, quý vị bắt đầu cái óc quý vị đó nó thấy được cái chân lý này mà không có gì, không có gì. Anyone? Có ai biết không có cái gì không? Thinking, không có suy nghĩ. Is it clear? The ultimate truth can only experienced when your mind is free of thinking. Cái chân lý đó quý vị chỉ có thể thể hội được khi mà óc quý vị nó hoàn toàn nó trống, không có cái tư tưởng nào hết.
Questions? Ai thắc mắc gì không? This is a very important part about the teachings school. Cái đây là cái phần rất là quan trọng về cái giáo, cái giáo tông của Phật giáo mình. The principles can only be experienced by emptying your mind. Cái chân lý nó chỉ có thể, quý vị có thể thấy được, có thể thể hội được bằng khi mà cái óc quý vị nó hoàn toàn nó trống. Conversely speaking, nó ngược lại. If your mind is free of thoughts, khi mà óc quý vị nó hoàn toàn nó trống, no thinking at all, nó hoàn toàn không suy nghĩ ở trong đó hết. Okay. And whatever your mom told you, thì lúc đó cha quý vị nói cái gì đó, you will see that it's false as well. Quý vị sẽ thấy là cái lời dạy nó sai. Unless your father is the Buddha, trừ khi cha quý vị là mẹ quý vị, cha quý vị là unless your mom is a Buddha, hoặc là cha quý vị là Phật á, thì nó mới thấy đúng. Chứ còn mà người phàm phu quý vị lúc mà óc quý vị trống, thấy những lời giáo lý của người phàm phu nó hoàn toàn nó trật. You will see that worldly beliefs and wisdom is incorrect, is false. Questions? Ai thắc mắc gì không? No questions? Nếu quý vị mà không thắc mắc gì, có nghĩa là quý vị hiểu rồi. And then you graduated already. If you have no question whatsoever, you graduated. You don't need to learn the Heart Sutra anymore. Quý vị không cần phải nghe cái tâm kinh nữa. He said, no, I don't graduate me. I don't know, therefore I don't know what to ask. I don't understand a thing, that's why I don't know what to ask. Đó là tại không hiểu, thành không có dám hỏi gì hết đó. It doesn't matter. I'm planting the seeds in your brains right now. Không sao, thầy đang nhồi sọ cô. Không sao hết. Yes. Vô gì? Bổn lai vô nhất gì? Vô nhất vật. Yes, cái đó đúng. He says is that the state where the patriarchs call originally there isn't a thing. That is correct. That's the six patriarchs says. Kinh Lục Tổ ngài nói như vậy. Lúc vốn là không có gì hết, làm sao mà okay. All right, that's that same state. Cái đó cảnh giới nó giống nhau. I know you have no clue what I'm talking about. Thầy biết hiện bây giờ quý vị không hiểu thầy đang nói như thế đó. Because your mind is full of thoughts. Hiện bây giờ cái óc quý vị nó đầy tư tưởng hết đó. Yes or no? Okay, so you don't know what I'm talking about. Thì thành quý vị không biết được. But trust me, when your mind empties out, then you know that you be grateful for my brainwashing you. Để khi mà óc quý vị nó trống rồi, quý vị đó mới cảm ơn là thầy đã nhồi sọ cái gì. Okay, right now you resent it. Nghe nói nhồi sọ cái gì rất là khó chịu, right? You say how dare you brainwash me? Sao thầy mà dám cả gan mà dám nhét vào óc của con? So what is the process? Do we need to keep precepts and then meditate until we get there? Vậy quá trình là sao? Là mình phải duy giới, xong mình thiền mới tới đó. That's a general path. That's what everyone says. Cái đó là cái đường ai cũng nói như vậy. That's what the Sutra says, the book says. Ai cũng nói như vậy, sách nào cũng nói như vậy hết. Okay, but there is not as simple as it sounds. Để nó có giản dị như cái vị tưởng đâu. Okay. Why not? Tại sao như vậy? Why not?
Yes. You need a lot of blessings. Cần rất nhiều phước. It takes a lot of blessings. Why is it takes a lot of blessings? Tại sao cần nhiều phước như vậy? To become enlightened, you are such a blessed person. Những cái người giác ngộ, họ phước báo không thể tưởng tượng. Just to remember this. Nhớ tưởng gì những này. For you to be reborn to the heavens, quý vị muốn sinh lên quả trời đó, okay? It takes a lot of blessing. Quý vị biết cần rất nhiều phước. You need to, according to Christians, do a lot of charity work and lead a virtuous life. Bên đạo Công Chúa giáo đó, thì người ta chủ trương là quý vị phải bố thí và giữ cái 10 điều răn cấm, đúng không? That's correct dharma. There is a proper method. If you want to be born in heavens, you do charity work, you build churches, you build mosques. Quý vị muốn sinh lên quả trời, quý vị phải xây nhà thờ, xây mấy cái tu viện, okay? And you need to keep the 10 commandments, và quý vị phải giữ cái 10 điều răn giới. And you'll be born to the heavens. Okay? And that is a proper teaching. So you see, it takes a lot of work. And it takes a lot of merit and virtue before you're born to heaven. Thành quý vị thấy không? Muốn sinh lên quả trời là phải tạo công đức lên quả trời. Alright? In order for you to be born to the Western Bliss Pure Land, a different world where much better than the heavens, so khi muốn sinh vào Tây Phương Cực Lạc, nó còn tốt hơn quả trời nữa. Về cái quả đó, it takes even so much more, so many more blessings. Khi mình muốn sinh Tây Phương Cực Lạc, nó cần nhiều phước hơn không thể tưởng tượng. Because the Sutra says so. Tại vì cái kinh A Di Đà nói đó, you have to be superior roots and superior condition. Cái vị có đủ nhân duyên rất là khó khăn, và cái vị phải đủ cái căn cơ mới sinh qua được. Okay, it's not that easy at all. Nó rất là khó. Alright, so far so good, and it's because of that. Many people are born into heaven. Vì vậy nhiều người sinh lên quả trời, but extremely small number of people born to the Western Bliss Pure Land. Một số người rất là ít mới sinh về được Tây Phương Cực Lạc. That's the truth. History of Buddhism. More people are born in heavens, and the number of people born in Western Bliss Pure Land is tiny compared to that. Những người mà sinh lên quả trời đó, số lượng đó so với những cái số lượng những người mà sinh lên Tây Phương Cực Lạc, nó không thể so sánh. Nó nhiều hơn nhiều lắm. Tây Phương Cực Lạc nó khó sinh lắm. Okay? Yes. There's still a lot of beings there because they stay there for such a long time. They accumulate over such a long period of time. It's highly possible. It is true, the Western Bliss Pure Land has a lot of inhabitants. Cái Tây Phương Cực Lạc có rất nhiều người. Why is that? Why is that? Tại sao như vậy? As I said, they've been accumulating for millions of years. Because there are a huge number of good people and superior people in the universe. Cái vũ trụ này có rất nhiều người rất là tốt và căn cơ rất là cao. A lot of them. It takes superior people, very blessed people to be born there. Những người đó họ là căn cơ họ rất là cao, họ rất là có phước báo. Họ sinh quả được. And that's a proof right there that if you are virtuous, you lead a good life, your chance of being born to a good place is very, very high. Để cho chứng minh cho quý vị thấy, nếu quý vị sống một cách thanh tịnh, quý vị sống một cách đạo đức, thì cái căn cơ đó có thể giúp quý vị sinh Tây Phương Cực Lạc nó dễ hơn. Whereas if you choose to do evil, ngược lại cái vị làm bậy đó, it's very difficult for you even to go to the heaven. Ngược lại cái vị sống một cách mà tàn ác đó. Okay? Thì cái vị sinh quả trời cũng chưa được, đừng có nói chuyện sinh Tây Phương Cực Lạc nữa. Okay? It's very exclusive. It's a place where, a club for people who are good.
cái Tây phương cực lạc cái chỗ một cái club đặc biệt cho những người mà rất rất là tốt. I don't know why it's so difficult to get to be born there. Nhưng mặc dù bởi vì nó rất khó mà sinh nó. Why is that? Because you humans are half good, half evil. Can you see that in your nature? Cái vì thế con người mình không, một nửa thiện, một nửa ác. I don't know about you. In my prior life, I'm more evil than good. Không biết thầy biết cái vì sao như cái kiếp trước thầy là người cả tài gia đó, làm chuyện ác nhiều hơn là làm chuyện thiện. It's true. I was so proud to be so evil and so mean and so I can't say those words in polite company. Hồi trước mình thầy cũng sống người tài gia, không thầy nhìn lại thấy hổ thẹn vậy sao? Thành thật nói cái gì? So the Buddha says we humans are half and half. Thành Đức Phật dạy có người đó nửa thiện nửa ác. That's the average human being. Meaning we do something good, then we do something bad. Có nghĩa mình làm cái chuyện tốt á, thì mình làm chuyện ác. Okay? It's always like that. Cứ 50-50. For me, I did 10 evil things before I do one good thing. Hồi trước á, thầy làm 10 chuyện ác mới làm một chuyện tốt được. And every time I did something bad, I enjoyed it. Mà làm chuyện ác thích lắm. I don't know about you. Okay? When you do something good, it's not as fun as doing something bad. Yes or no? Cái vị thấy không? Cá nhân cái vị cứ tự xét lại coi thử. Mình làm chuyện ác mình thích hơn là làm chuyện tốt. Raise your hands. I'm the only one. 2, 3, 4. Only 4 of us. The rest of you are saints. Cái phần còn lại cái vị toàn là người đã giác ngộ hết rồi. It's much more fun to be bad than good, like Mae West says. Cái gì thấy không? Mình làm ác mình thích hơn nhiều, nó thích thú hơn nhiều. Yes sir. Until you turn your mind. Until you turn your mind. Turn your mind towards goodness, then it becomes more fun to do Thế goodness. vì cái việc đổi mà làm tốt hơn làm ác. I'm still struggling with that. Thầy vẫn còn thú thật vẫn còn do dự. I still hesitate to make that big switch that after you change your mind and you enjoy more good and bad. That's too drastic of a change. Thầy nói là khi mình đổi hướng thiện, một những người mình thích làm thiện thú hơn làm ác, thì thầy nói thầy hơi do dự dám quả quyết như vậy. Cô Thân Hương, chỉ sang hay something share với chị cô Thân Hương đang nói về chuyện ác với thiện. Họ đi cái Tây phương cực lạc thẳng tới đâu luôn. Thẳng. He says, what if people are dead and we help them go to the Pure Land? Okay, we can help the dead people to go to the Pure Land. Giúp những người chết có thể giúp họ đi được. Thì họ đi thẳng vào đâu luôn, thẳng vào cái gì đó, cái Tây phương cực lạc. They can go directly there. Okay, but once they get there, they resolve their mind on goodness. Sau đó họ tự nhiên cái óc họ hướng thiện ngay lập tức. Okay, once you get into the Pure Land, your mind is now predisposed towards goodness. Like here, we are half and half. Cái phương cực lạc nó đặc biệt á, cái vị vào đó là tự động cái vị hướng thiện. Còn ở đây á, cõi Ta Bà này là nửa thiện nửa ác, mình không thể quyết định được. Whereas here we cannot make up our mind. Okay, so for someone to claim that now all of a sudden you turn towards good and you don't enjoy bad anymore, it's not as simple. Thành có người nói mà mình hướng thiện là bởi vì mình thích làm thiện hay làm ác, nó không khó lắm. Usually this is how it happens. I don't know about you. This is what happens. First of all, most of us, for the majority of us, believe it like it or not, we enjoy doing more evil than good. Đại đa số chúng ta đó thích làm ác hơn làm thiện. Yes or no? Yes? Only me. Only me enjoy doing evil. Có thầy mới ác như vậy thôi. Okay? For most of us, for example, ví dụ, okay? No one teaches us how to gamble, and yet we love gambling.
Không ai dạy mình đánh bạc hết, mà vào sòng bạc mình cái là biết ngay lập tức. You go to Vegas and you know exactly what to do. Vào Vegas một cái là kéo không cần ai hỏi nữa. Okay, yes or no? And you go to bicycle club hoặc tới vào cái sòng bài. Okay, it takes you 2 minutes to figure out how to do blackjack. Tới sòng bài học có 1 phút là học biết là đánh xì phé ngay lập tức. It's the easiest way to learn is how to gamble. Yes or no? Helen. Tú đổ tường, ông ác với gia đình, ác với vợ chứ sợ. Vợ run cập ở nhà. She says, there's nothing wrong with gambling. I said, there's nothing evil about gambling. I said, you evil towards your spouse. Your spouse trembles with fear. He's going to gamble my house away. Sợ ổng đi bán cái nhà đi mà đánh bạc là chết. Yes. Bán vợ luôn nữa. And then he's gonna sell me to human slavery. Yes. Uống rượu. What about drinking? It takes, for some people, it takes no training at all, and they know how to drink. Có người uống rượu uống ngay lập tức, uống cả chai rượu tỉnh bơ. You see, so the point my point to you is that it's so easy to veer towards the evil. We seem to enjoy it so much more. Thành ra cái làm ác á, mình hướng ác nó dễ dàng lắm, mình thích thú lắm, right? Let's face it. When you go gamble in a casino, when you put all your fortune, your life in that excitement, lúc quý vị mà đánh bạc mà lúc mà mình cái giây phút mà mình có thể thắng rất nhiều tiền hoặc mất hết tất cả của cải mình đó, cái lúc giây phút nó rất là thích thú. For most people, for many people, the moment where you're about to gamble away your life savings or to win big, that excitement is just nothing like it. Yes or no? We enjoy that. Okay, so we are somehow, for human beings, who are more predisposed towards the evil than bad. Thành quý vị thấy cái đời mạt pháp, especially in a Dharma ending age, cái thời mạt pháp này, mình thích làm ác hơn làm thiện. Yes or no? Okay, so when our text says, now I've been doing evil things, now I'm turning myself towards good. Ông người Mỹ ông nói là tôi thích làm chuyện ác, bây giờ hướng thiện. Bây giờ tôi như thích làm thiện làm ác. Now I enjoy doing good more and I don't enjoy doing evil anymore. Doesn't work like that, my friend. It's theoretical. To me, when you like evil and you turn towards goodness, you enjoy doing goodness in addition to doing evil. Sự thật á, đối với thầy á, là cái việc chuyển hướng thiện, quý vị vẫn thích làm ác như thường, nhưng đều vẫn và thích làm thiện hơn lúc trước. All that's changed is that you enjoy doing good more than before. The evil is still there. Thầy nói cái vị nghe, mặc dù cái việc hướng thiện rồi, bây giờ là thích làm chuyện tốt rồi, nhưng được cái chuyện ác vẫn thích như thường. Yes or no? I'm the only person. Có mình thầy như vậy nói. It's the truth, sự thật. Yes or no? Be honest. So what's the difference? Nó khác chỗ nào? You choose not to do evil. That's the difference. When you are turning towards the good, you enjoy doing good and you choose not to do evil. That's a big difference. Cái người hướng thiện á, nó khác lúc trước ở chỗ là người ta giờ thích làm thiện, làm chuyện tốt, đó là đúng. Nhưng để cái chuyện phần thứ nhì quan trọng nữa là họ bỗng nhiên họ tự chọn không làm ác, họ chặn lại không cho làm ác. Chứ không phải họ không thích. Doesn't mean they don't enjoy doing evil. They still enjoy doing evil, but they choose not to do it. Agree, disagree?
start to experience discomfort or even pain in dealing with it, your conscious needs destruction so far. Yes, it's true. In some cases, for example, we used to enjoy killing flies. Now I said, ooh, I don't like it anymore. It's true. Yeah, me too. I can't. Ok, lúc trước á, mình có nhiều khi mình đổi, nhiều khi ác trước mình thích làm gì mình bớt thích làm hoặc mình thích làm nữa. But still, it's still the evil. There's some excitement about that towards us. Yes or no? Nhưng điều cái chuyện ác nó vẫn có cái gì đó nó mình còn thích nó như thường. Sure, the impulse is still there. It's still there. The seeds are still there. Yeah, the excitement is still there. You cannot tell me that you don't enjoy doing evil anymore. Actually, it becomes more exciting in some cases. Now Tony is laughing. It's true. It's not theoretical. It's the truth. Cái này phải nói chuyện lý thuyết đâu. Okay. Questions or comments? Ai kiến thắc mắc gì không? I don't know how we got here. Không biết tại sao mình tới chỗ này. It doesn't matter. I know. I just ramble. Mình chỉ nói nó tầm bậy thôi. Yes. Yep. Chuyện nature. Cái bản tính mình là như vậy. We came here pre-programmed. Mình tới đây, it's in our DNA. Cái bản chất mình nó như vậy rồi. Okay? That's the way it is. You have the impulses without knowing it. Yes. It's called pre-programming. It's in the DNA. Cái bản tính mình nó như vậy rồi. Khi mình tới cái thân này mà có sẵn như vậy rồi. We like to gamble, we like to drink, we like to, horse around, and so on. Cái bản tính chúng ta có máu trong nó có sẵn thích cờ bạc, thích uống rượu, thích rượu chè, thích đi nhảy nhót kiểu như vậy đó. Okay, that's the way we are. Whereas when you go to the Pure Land, ngược lại khi cái vị tới Tây phương cực lạc đó, then you say, wow, I'm a saint. Okay, there's no such thing as evil in my mind. Khi quý vị qua đó lấy cái thân về Tây phương cực lạc thì bỗng nhiên cái thân cái vị toàn là hướng thiền, không biết ác là cái gì hết đó. Cứ đồng có biết ác. When you go to the Pure Land, there's no evil in your mind, none whatsoever. It's part of your DNA. Cái bản tính quý vị là như vậy. Yes. Có đó mình thành Phật chứ, tự động mình sẽ thành Phật. Tự động quan kia thì bây giờ mình không tin Phật lắm, quan tự động mình tin Phật nó lập tức. Tự động quan cái tự động cái chuyện nó xảy ra như vậy. Đây bây giờ mình cứ xào qua xào lại, loạn xà ngầu hết á. Nửa mạc, nửa mỡ, nửa đen, nửa trắng. It's the pre-programming. Okay, your makeup. It's like that here. Half ass, half evil, half bad. That's the way we are. We have DNA for both. Mình ở đây á, cái bản chất chúng ta nó có thể làm thiện, có thể ác, đường nào đi cũng được. Both sides, we can veer toward either way very easily. Okay? Okay? Whereas you go to Western Bliss Pure Land, qua bên cái Tây phương cực lạc, or you go to the heavens, by the way. That's just never mind the Pure Land. Quý vị sinh lên cõi trời, what happens? You are now predisposed toward goodness. Khi quý vị sinh lên cõi trời á, thì quý vị sẽ hướng thiện. Your thoughts are good and wholesome. Cái người gọi thiên nhân đó, cái vị thiên trên kia đó, tư tưởng họ rất là tốt, lương thiện. Yes, that's the way it is. Yes. Yes. Mm-hmm.
Eventually you get there if you want to get there. The question is whether you can get there this lifetime or not. It's no question you can get there. It's no question at all. In a Pure Land teaching, you say, I want to go to the Pure Land. Eventually you do that, eventually you go there. Quý vị chỉ cần phát tâm á, là quý vị sẽ trong tương lai sẽ đắc vãng sanh. Đều không có nghĩa là cái kiếp này quý vị đắc được. Yes. Okay. Can only people who know about human or their family knows about human, those who know people, if someone prays on their behalf, otherwise, nothing. So the question is, there's some people in this world who are good, okay, who enjoy doing, who lead a wholesome life, cuộc sống ta có những người sống cuộc đời này lương thiện, tốt đẹp. But they don't know about the Pure Land, mà họ không biết gì về cái tịnh độ. Okay, so how are they going to get there? Làm sao họ tới được? And let me paraphrase the question, right? Làm sao họ tới được? In order to make to the Pure Land, muốn tới Tây Phương Cực Lạc chuyện gì? It takes blessings. Phải có phước. Yes? It's like everything else. You need to go to a good place. You need to have good things. You have to be able to afford it. Như cái cõi mình ở đây muốn cái gì tốt đẹp thì phải trả tiền, đúng không? Same thing Pure Land. You go to Pure Land, you need to have blessing. Cái vị muốn Tây Phương Cực Lạc tương tự cũng như cái vị phải có phước của Tây Phương Cực Lạc. You need to have the blessings for the Pure Land. Yes or no? Và cần có phước của Tây Phương Cực Lạc. Yes? Okay, of course. Now, this person here is good, has a good life. Bây giờ người này sống cuộc đời ở đây rất là lương thiện, rất là tốt. Right? Does it mean this person can be born to Pure Land? Có nghĩa họ tới được Tây Phương Cực Lạc hay không? Not necessarily. Chưa chắc. Because the goodness is for this world, not the Pure Land. Cái phước đó là phước tốt này của cái cõi ta bà, chứ không phải cõi Tây Phương Cực Lạc. Agree or disagree? And the blessings haven't been applied to that end. That's right. So if they don't know, they don't have a chance. Thì họ có, mặc dù có phước nhưng đều họ không biết đi xuống Phương Cực Lạc thì họ cũng chịu đi không được. Agree? Okay. So let's say Vicky now says, what if a family member says, I want you to go to the Pure Land. Ngược lại cô Vicky cô nói là bây giờ một cái người trong thân nhân họ nói bây giờ tôi muốn ổng đi tới Phương Cực Lạc. Guess what happens? And then Vicky says, let me give you blessings for him to go. Cô Vicky nói bây giờ tôi cho cái phước để ông đi. It has to come from somewhere. Phải có người cho chứ. Right? Agree? Nothing happens without a reason. Không có lửa, sao không có khói được. Right? Phải có phước mới đi được chứ. So she gives the blessing to that person. Okay? Does it mean the person will go? Có nghĩa người ta đi được hay là không? Maybe. Maybe. Yes, the person will go. Người đó đi được. Isn't that nice? If you give enough blessings. Yeah. Sao cô Tân Hương? Cô Phật thầy, những người giữa cái phước mà xây sinh lên cõi trời, họ có được gì Tây Phương Cực Lạc không? Can you go to the heavens? Can you go to the Western Bliss Pure Land? No. Hai cái phước nó khác nhau. Cõi trời là của ta bà thôi, đâu phải của Tây Phương Cực Lạc. So the blessings of the heavens, as people in this country here are known to do, the Christians known to do, is only for this world, the Saha world, not for Western Bliss Pure Land. It's different. It's a different world altogether. It's just like you are an American citizen. Những cái vị là công dân nước Mỹ. Okay. You cannot simply move to another country at will. Quý vị có thể tự động có dọn qua nước khác ở một cách tự nhiên được đâu. Tại người ta cho phép quý vị mới vào được. So you have to be applied for citizenship and so on and so on, right? It's not that simple, right? Bernie Sanders wants us to go to the Netherlands or Denmark or something because that's an utopia for him.
Okay, we can't simply move to Denmark. Come on, right? Nhưng như ông hiện ông chính trị gia ông nói bây giờ xứ Mỹ này thua cái nước bên Denmark bên kia, đâu có nghĩa là mình qua cái đó mình sống được đâu, qua kia đâu có cho vào đâu. Okay, so same thing. Now you have the blessings. Okay, bây giờ Vicky now gives the blessings to someone we know. Okay, you give the blessings to your relative, cho cái ta phước vãng sanh. That means that person will be reborn to Western Bliss Pure Land. Cái người đó sẽ được sinh về cõi Tây Phương Cực Lạc. Yes, but nhưng there's always a catch. You guys have to wake up. Quý vị phải cẩn thận cái chuyện này. What's the catch? Just don't know when. Chi Chang says, what if they sincerely practice after that? Cô Thân Hương câu hỏi là người ta thành tâm tu thì sao? Maybe, cũng có thể. Because there's so many people in Temple City, in the Amida Society, who are cultivating, reciting Buddha's name very sincerely. Are they going to make it? Very few. Như có những cái nhóm mà chuyên môn họp lại với nhau, họ tu niệm Phật này nọ đó, họ có đi được hay không? Rất ít người đi được. Rất là thanh tâm. They're very sincere. Doesn't mean they're going to make it. Yes? Is it clear? Just because you say, I sincerely want to become a millionaire, I want to become rich. Giống kiểu gì nói, tôi thành tâm, tôi muốn làm triệu phú. And I'm prepared to give up my wife to become a millionaire. Tôi sẵn sàng bỏ vợ, bỏ con để tôi thành triệu phú. I want to work hard. Tôi sẵn sàng làm việc rất là khổ sở. The next 20 years, 20 năm nữa tôi thành triệu phú. Yes? Does it mean you make it? Nghĩa cái việc thành triệu? Not necessarily. Yes? Someone who knows how to become a millionaire, if that person teaches you, your chances are better, right? Có người mà biết làm triệu phú mà dạy cái vị dễ thành công hơn, đúng không? Just because you give them a blessing to go to the Pure Land, does it mean that person will go to the Pure Land? Cho ta phước đi Tây Phương Cực Lạc, có nghĩa ta đi được hay không? Chưa chắc. They will go in a distant future, trong tương lai họ sẽ đi được. Yes, but not immediately. Để đi ngay lập tức là không được đâu. Very unlikely. Agree? Nó có dễ nhưng mà it's not that simple. Okay, now, suppose, bây giờ nói thêm một tí nữa cho quý vị rõ ràng hơn. Make it clearer for you. Suppose Vicky says, I can go to Pune and give all my rebirth blessings to my beloved. Bây giờ cô Vicky có nói bây giờ tôi có đủ phước đi Tây Phương Cực Lạc rồi. Tôi cho hết tất cả cái phước đó cái người tôi thương yêu. And Vicky is perfectly capable of doing that. Cô Vicky sẵn sàng làm, yes? Including $500. 500 cũng cho luôn nữa. I'm very bitter about it. Thầy vẫn còn cay cú dễ sợ lắm. Yes? I don't forget about losses, big losses. Mỗi lần mà lỗ là thầy. Including everything she has. Cho tất cả phước mình đi. Okay? Let's say, can this person go? Người này đi được hay là không? If this person says, I don't believe in Pure Land, cả đời người này nói tôi không tin Tây Phương Cực Lạc. Cái Cực Lạc á, là cái đồ mê tín dị đoan. This person for his entire life says, the Pure Land, all wives' tales. Mấy người bây giờ là cũng cầm tin những cái chuyện này thôi. Rồi sắp chết tới nơi sợ quá đó, ông thầy ông về trẻ tới dụ thích quá cái cùi tít mắt, xong bao nhiêu cúng cho ông thầy hết, cái đồ mê tín dị đoan. You old women are so scared and so easily frightened that these young monks come along and they make you these wild promises, everything, and you just give everything you have to these crooks.
Chi Chiang said they can go to bicycle clubs, but they don't go to the temple or the Pure Land. Go gambling, I go right away, but go to the temple and bow to the Buddha. No, I don't feeling well. I'm not feeling well today. Maybe next time. Okay. Now, let's say that she gives away this person. Her person says, this is superstition. Cái này là chuyện mê tín dị đoan, không có chuyện này được. He says, I am not willing to go. Không chịu đi. So what to do? Chuyện gì xảy ra? Yes? Is it not that King Yama essence? Very good. This young man understands everything. Cái ông trẻ này hiểu hết. He says, you can kill me. You can put a gun to my head. I am not going to the Pure Land. Ông thầy ông nói là, quý vị, ông có thể kề cái súng ở đầu tôi á, ok, mà bắt tôi đi theo phương Cực Lạc. Tôi không đi. What are you going to do? He says, I refuse to go because it's old wives' tales. Cái này là của người mê tín dị đoan, mê tín chuyện đó thôi. Okay? He's not, he doesn't believe, hoàn toàn không tin tưởng. He says, give me scientific proof that the Pure Land exists. Ông nói là yêu cầu em chứng minh cho anh là Tây phương Cực Lạc nó có. Yeah, please give me a proof so that I can believe. If you give me proof, I give everything. I follow you. Nếu quý vị cho tôi bằng cớ thì chúng tôi sẽ theo quý vị. Okay. Tôi sẽ cúng nhà, cúng xe, cúng cổ, cúng kiệu. I will give away my house, give away my car, give away my $1 billion so that I go to the Pure Land. He doesn't mean that. Vì cái ông mình nghe cái miệng để biết là nó xạo thôi, cái ông nó xạo thôi. You know that, right? When he talks like that, you are pulling my legs. Okay? Suppose he says, give me some proof. Nói bây giờ quý vị mời chứng minh cho tôi biết có này. Okay? And you can't, of course. Chứng minh làm cái gì? Right? Why don't we prove to you? Tại sao không chứng minh cho quý vị thấy? Why don't Pure Land people? Why doesn't the patriarch says maybe we just excuse you from I will prove to you that the Pure Land exists and it's really true. Tại sao mình chứng minh cho họ thấy, cho họ tin, so that we can save more people, để cứu nhiều người hơn. Why not? Why not? Why not? Yes. Because it means you need to have faith. Because you need to have faith. Tại vì phải cần cái lòng tin. Why can we say, well, maybe we can allow you, those people don't believe as the come in as well. Tại sao mới nói những người không có lòng tin mình cho vào luôn nữa? Why not? Tại sao vậy? I'm talking to you because the Westerners who ask you these questions. Quý vị tưởng thầy nói chuyện cả lâm hả? Tại vì những người Tây phương sẽ hỏi quý vị những câu hỏi như vậy. Yes or no? Right? Westerners who non-believers says, why not? How are you going to answer that? Sao quý vị trả lời bây giờ? Text is now believer or not. Bây giờ ông này ông tin rồi. Okay, but the typical Westerner says, please give me proof, please, you have to help me. Why is that you make me believe before, before I can get there? Tại sao quý vị cứ bắt chúng tôi phải tin là quý vị mới tới được? Have you no compassion? Tại quý vị không có thiếu lòng từ bi dữ vậy? What's the matter with you? And people that have that attitude are almost impossible to deal with.
And my one friend that I was talking to about it said, what can you show me? I said, well, I do know that my mom was there, and I know that she asked me to send her sister there. And he suddenly was convinced by that. Really? Yeah. I would be laughing at you. See, you are becoming too old, my friend. Yeah. You now believe like these old women. So he was convinced by that. But he knows me very well. You know, so at least he appeared to be convinced. So let's see what. Now he laughs behind your back. I don't know. I don't think so. I don't think so. Tại sao vậy? The question remains, why can't we exempt people from having faith? Cái vấn đề là thầy hỏi cái gì, người Tây phương ta hỏi cái gì ngay. Tại sao cái việc bắt chúng tôi tin làm cái gì? Can't you allow me in? Let me take a look. And then if you know it's true I stay, if it's not true I leave. Tại sao không cho tôi tới đó trước, vào đó coi thử nó thiệt rồi xong cái đó. Như mấy cái hãng LA Fitness, mình họ vào cho mình coi trước cái đã mình mới nhập. Just like LA Fitness, they allowed us to come in to take a look first before we sign a contract. Agree? What's the matter with you? You Buddhists have no compassion, you have no sense of business. Tại sao bên Phật giáo chúng ta là cứng cáp như vậy? Why not? Sao vậy? Why not? Yes. Yes. Well, it's not for the Buddhas to prove that they're real to stupid idiots that don't want to believe anything. It's not the Buddha's job to do that. The people's job is to develop themselves to the point that they can see something, that they want to get something. You know that in our temple there's some kind of punk who goes around and he writes he does graffiti on the walls. Quý vị, cái chùa chúng ta nó có một cái thằng nhóc nào đó nó cái bàn nó chuyên môn nó vẽ graffiti, nó vẽ mấy cái chữ đó, the spray paint, black, white, red, whatever. Yeah. You see the RVs and the van over here vandalized. Quý vị để ý thấy lái xe đường Muni đó, có chiếc xe mà RV nó xịt đầy hết đó. You notice that? Anyone notice that? Yes. That's from that kid who also did graffiti on our walls as well. Cái thằng nhóc nó cũng tới nó xịt đầy cái chùa chúng ta luôn nữa. And I have the weapon. I taught already. I bought the spray can, same color as the wall. As soon as you spray it. As soon as you spray it. Phải có thuốc chữa rồi. Mua cái hộp xịt đó, sơn xịt đó, mà nó xịt là mình xịt lại, nó xịt là mình xịt lại. Okay, that's what we do. And they will stop, I'm told. Nó sẽ ngừng lại. You know that? Suppose that guy, we allow that guy come, ví dụ cho thằng nhóc nó vào cái chùa này. Guess what's going to happen? Huh? Bây giờ thầy cho thằng nhóc nó vào trong chùa này. Now he only goes outside. Nó ở ngoài thôi, nó xịt đầy tường cái này. He sprays it all our walls already. If you allow me here to the Sharia exhibit, thì hàng cho nó vào để coi cái này. I think it would work. Cái vị nghĩ sao? You get my drift? Quý vị thấy cái ý thầy nói là gì không? Like the young lady here says, they are not qualified to come in. Họ không đủ cái phước, không có đủ cái tiêu chuẩn để được cho vào. Because they come in here, you allow me here, what can I do? Và cho nó vào nó làm cái gì? It's kind of like graffiti all over the walls. Nó xịt đầy cái Phật điện mình. What's going to happen to him? Chuyện xảy ra cho nó? It's going to hell immediately. Okay? No, faster. Faster. Cho nó vào nó làm bậy. There's no way to control that. Cái óc nó bị as soon as you have no one watching, shh,
and he writes something that's really absurd. Cái xịt nó là toàn là cái danh từ tầm bậy tầm bạ, ngôn ngữ tầm bậy tầm bạ không. Nó vào nó làm như vậy, không phải là mình nghĩ mình giúp nó, không phải thiệt ra mình hại nó. So ultimately we think we're helping them, actually we are hurting them, aren't we? That's reason number one. Thứ nhất là cho nó vào, nó sẽ phá, nó sẽ tự hại nó, mình hại nó thì phải giúp nó. To allow such people in without, when they're not qualified, we actually harming them. Cho nó vào mà không đủ phước vào, mình đừng hại nó, phải mình giúp nó đâu. Thằng con có hiểu chưa? Mấy sư cô tầm bậy thì phải đuổi vì vậy nữa. Ở đây nó sẽ tạo nghiệp, nó sẽ chết hết. Nó đọa lệ lắm. Same reason why we have to ask certain people to leave, left-wing people to leave, because if they stay here, they create so many offenses. They will fall a lot quicker. Is it clear? So it's not that you're not compassionate, because if you allow them in, they're in big trouble. Vào, cho nó vào, nó sẽ bị lộn xộn, nó sẽ bị hại. Okay? So far so good? Okay? Now, so going back to Vicky's case, because she still has, who wants to answer, cô này muốn trả lời. Now that I have my best rebirth blessing, I give it all to my beloved. Mất tất cả phước và bản thân của mình cho hết cho cái người thương yêu của mình. Will this person make it? Người bản thân được là không? This lifetime, kiếp này. Yes. Even though he doesn't believe, he is dead set against it. Mặc dầu ông không tin, hoàn toàn không tin. Nói là cái này là chuyện mê tín dị đoan của những người lẩm cẩm, những người đàn bà dốt nát. This is superstition for all women and for stupid women. Okay? I don't believe it, he says. He still can go. Vẫn đi được. Why is that? Because after he dies, King Yama, the judge says, you go there. You hear, boy? He'll go. There you go. That's how it works. Tại vì sau khi mà ông chết rồi, tới trước mặt gặp Diêm Vương nói nè, nhóc con, mày đi theo phương lạc nghe chưa? Người ta bợp tai á, nó đi ngay. Nó sợ, Diêm Vương dễ sợ. You know, because this man here is not afraid of women and old wives. Ông này á, bình sinh á, thì không sợ vợ mà không sợ mấy bà cụ lẩm cẩm. Mà gặp Diêm Vương mà run cập. But when the moment he comes in front of King Yama, he's shaking. That's how scary is King Yama. Cái ông Diêm Vương dễ sợ lắm. Khiếp đảm. That's what. Did I answer your question, Vicky? Yes. If you give enough blessings to that person can go this lifetime. Là nếu quý vị có đủ phước mà vãng sanh cho người ta vẫn đi được như thường, mặc dầu người ta không tin. This is a beautiful thing about the rebirth dharma, the Pure Land Dharma. Đây là cái đặc sắc của pháp tịnh độ mà những pháp khác không có. The other dharmas are not available. This is why the Pure Land Dharma, the Buddha says, this is the Dharma for the Dharma, the main Dharma for the Dharma ending age. Thành bởi vì Đức Phật mới nói là cái thời mạt Pháp này chỉ có Pháp tịnh độ mới cứu được chúng sanh thôi. Why is that? Because living beings in the Dharma ending age are all idiots. They don't believe. Tại vì sao? Tại vì trong thời gian mạt Pháp này, cái thời mạt Pháp này, cái chúng sanh nó rất là đần độn, nhất định không tin, mà chỉ có vãng sanh mới cứu tụi nó được thôi. It's a beautiful thing because they don't need to believe. Hay ở chỗ họ không cần tin, mình vẫn cứu họ được như thường. Whereas in Chan, okay, in Tantric Dharma, they have to believe before they can be saved. Ngược lại, cái mật tông, cái thiền tông đó, cái giáo tông đó, quý vị phải tin, quý vị mới cứu được, mới được cứu. Còn không tin cứu không được.
bên tịnh độ không cần tin. Faith comes from you. Doesn't need to come from them. Cái lòng tin ở quý vị không cần họ tin. Ý là powerful, quý vị thấy cái pháp đó tuyệt vời không? Yes. It has come from somewhere. Thành cái lòng tin đó, mặc dầu người ta không tin, nhưng để quý vị tin là đủ rồi. Questions? Yes. The question is, the young lady says, if we give him, I give him my rebirth blessings, would that lessen my rebirth blessings? Nếu cho người ta cái phước vãng sanh của mình thì mình có bớt cái phước mình hay là không? No! Không bớt đâu. Hả? Mất tống nuốt hết rồi. You lose them all. You don't decrease. You just lose them all. Yes? Question. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? So this what she means is that can I have a cake and eat it too? Như câu nói là tôi muốn được cái bánh mà tôi muốn ăn cái bánh đó được không? Tôi muốn giữ cái bánh này, tôi muốn ăn nó được không? Yes? All right. So, I was talking about the Pure Land. Thầy bắt đầu nói về cái tịnh độ. It takes a lot of blessings to go to the Pure Land. Cần rất nhiều phước mới đắc được vãng sanh. A lot of blessings. Unfortunately, rất tiếc, for you to become enlightened in this lifetime is even more blessings. Cái vì mà muốn giác ngộ kiếp này nó còn cần nhiều phước hơn nhiều lắm. So many more blessings for you to become enlightened. Kiếp này muốn đắc giác ngộ nó, phước báo quý vị phải lớn không thể tưởng được. It's incredibly difficult. Yes? That's why it's not as simple as Master Hsien-Chu said. You keep the precepts and you meditate and you become enlightened. Thầy Yên Trì hồi nãy thầy nói là quý vị chỉ cần giữ giới thiền thì quý vị sẽ đắc giác ngộ. No, it doesn't work like that because you don't have enough blessings. Tại vì quý vị không biết cách tạo phước, thành quý vị không thể nào đắc giác ngộ được. It's because you don't know how to create blessings. That's why you cannot become enlightened. No one has taught you how to create blessings for enlightenment. Chứ ai dạy cái vì cái phước để mà đắc được giác ngộ. Tạo cái phước để đắc giác ngộ. Is it written anywhere? Có ai con sách nào nói? Is there in Mahayana, in the Buddhist scripture, trong cái giáo lý Phật giáo mình, trong cái kinh điển Phật giáo mình, có cái chỗ nào mới nói là you need to create blessing this type, this is how you go about creating blessings so that you become enlightened. Có chỗ nào nói là quý vị đây cái cẩm nang mà quý vị sẽ tạo những phước báo để quý vị trở thành giác ngộ là không? Is it anywhere? Anyone knows anywhere? Ai biết chỗ nào không? Not in English, my friend. Tiếng Anh không có. Yeah? We know that in English we did a Google search all you want until the end of time you will not find it. Chắc chắn tiếng Anh là không có nữa. I've been searching for the last 20 years. Thầy kiếm 20 năm rồi. You know how many pages you have to go through? Yes? What about Vietnamese? Tiếng Việt hay sao? Có không bác? Bác Thiện có không? No, he doesn't find it. No, tại đọc tiểu thừa thành chưa thấy. It's only because he only looks at the Hinayana teachings. Sao ông Thiện có cho không? Anyone? Huh? Anyone? Cô internet. Cô tài tử minh tinh đài chánh pháp Như Lai.
the star of the Vietnamese TV program? Anyone? Có ai không? Huh? Anyone? No Vietnamese? Good thing Bosco is here tonight. Today. Bosco, Chinese? Chinese? Huh? Is it similar to Gongda? It's American version is Gungta. Yes? Chinese is Gongda. Yes, Gungta. But is there any teachings in Chinese that says this is how you go to about creating Gungta in order to become enlightened? Is there such a thing? Not really go to enlightenment, but it's something, and I heard it's like a Paramitas, eightfold path. Eightfold path. 八圣道. Okay. But didn't say you will promise for. But you see, Bosco, you have to be practical. The Westerner, this guy who sits right behind you, he says, listen, I'm a Westerner. You got to be more precise than that. You just say, ba sheng dao, okay? It's sagely full. It doesn't tell me, how many blessings of type A to type B to type C to type X I need to create in order to go there, right? I mean, we have to be scientific to Westerners. Cái người Tây phương, quý vị đâu nói mơ hồ được, phải nói người ta nói, quý vị muốn cái giác ngộ đó, quý vị nói tôi biết là cái phước loại số 1 là bao nhiêu, loại số 2 bao nhiêu, loại số 3 bao nhiêu này nọ, chứ rõ ràng đâu có mơ hồ được. Yes? My friend, have you looked into that? I looked into that for 20 years. Me too. I started say, enlightenment, yeah, I want to become enlightened. Okay? So the eightfold sagely path, yes, I want to investigate. Okay. Have you looked at all the Chinese teachings on the 8 sagely paths? Actually, it's more 37 wings of enlightenment, not just 8. 8 is only part of the 37. Thì ra cái Phật giáo mình có tất cả là 37 cái khía cạnh của cái giác ngộ. The 37 different types of blessings you need to create. Okay? Phật pháp mình nói rõ ràng đó, Đức Phật dạy quý vị có 37 cái loài công đức mà quý vị phải tu mới ra được giác ngộ. But nowhere does it say in Chinese. It says by exact proportions, or how to go about doing the 4 bases of spiritual powers, the five powers, the 8 sagely full path. Okay, the 10 powers and so on, the 5 faces and so on. So you break it down. There's no quantification, by the way. Nên cái vị đọc cho kỹ đó, cái giáo lý Đức Phật dạy á, whether it's in Chinese, whether it's in Pali, whether it's in Sanskrit, cái gì cũng cần biết cái vị cái trích từ đâu ra, chữ Phạn, chữ Pali, chữ Hoa. There's no quantification, không có cái nào nói dùng số lượng hết. And to the Westerners, it's too vague. Người Tây phương á, nó mơ hồ vậy. Agree? Yeah. So, làm sao bây giờ? Yes? Okay, so how do you create the right? It is not written because it varies from individual to individual. Không thể biên nước được, tại vì mỗi người quý vị nó khác nhau. Each one of you is different proportions. Mỗi người quý vị đó, cái số lượng nó hoàn toàn nó khác nhau. Each person is different. Mỗi người nó khác hết. Làm sao quý vị đi biên xuống? How is it possible to write it down for every single person now? Is it clear? And that's why it's not written down. Không thể nào biên xuống được như vậy nữa.
You have to be guided, phải có người dạy quý vị. So far so good? That's a difference. In Mahayana, cái khác biệt với Đại Thừa mình là như vậy. Because it's not as simple as keeping precepts and meditating. Cái này không giản dị như là mình chỉ là giữ giới xong mình thiền đâu. Okay? Because doing that will not generate the proper blessings for you. Làm như vậy nó chưa tạo ra đủ, chưa chắc nó tạo ra đủ cái phước cho quý vị mà đắc giác ngộ. Because you don't know. That's why in Mahayana we follow a teacher. Thành bởi trên Đại Thừa mình nó rất giản dị, đi theo ông thầy thôi, không cần biết, don't care, don't need to know. Biết cái làm cái gì? Did you know? Quý vị biết không? There's one more aspect of why it's not written down. Có lý do thứ nhì rất quan trọng mà không biên xuống cho quý vị. Tại sao biết không? You are not supposed to know. Quý vị không nên biết. Why not? Tại sao như vậy? Tại sao như vậy? Why? Sir? Why? You start second guessing it all, you ruin it. If you know and you do it, you don't create as much blessing as if you don't know and you do it. Chinese people? Why not? Once you know the answer, you stop. Chinese people? Hey, Chinese people in the back who's hiding behind the mother. Cái người mà núp sau mẹ đó. Why not? Chinese people. The Vietnamese know it already. Người Việt Nam biết rồi đó, rồi người Tàu chưa biết. I'm wondering if the Chinese people understand. There's a very, very critical reason why you're not supposed to know. Cái do rất là quan trọng. Tại sao quý vị không được biết? It's because if you know, you stop yourself. Quý vị mà biết sẽ tự chặn mình lại. Cái dễ sao nghe, it's frightening. They say keep them. Mình biết mình sẽ tự chặn mình lại. If you know, mình sẽ chặn mình lại. You stop yourself. That's why we don't tell you. Bởi vì chúng tôi không nói cái việc biết được. We cannot tell you. We don't want to tell you. Okay? So it's similar to what I said. If you know, you start second guessing it. You start, yeah. Mô Phật thầy theo con suy nghĩ không cần biết. Mình suy nghĩ, mình biết là mình suy nghĩ. Không biết khỏi cần suy nghĩ. Cái việc tôi gì vậy? As a corollary is that you don't know, you get there faster. Có một cái lý do phần nhì, cái việc không biết tới đó nó dễ hơn, nó lẹ hơn. Lẹ hơn nếu cái việc không biết. It's better not to know. It's much faster you don't know. Thảy hết, thảy rác hết thì mình tới đó nó lẹ hơn nhiều. Mình ôm bao nhiêu đó, just like traveling. The more luggage you have, baggage you have, much harder for you to move forward, right? A lot of dead weight you carry. Cái việc cần biết càng nhiều, cái mà không cần thiết là giống như hành lý mà nó nhiều quá đó, cứ mang cong lên một ban hoài thì chừng nào mình đi chậm hơn nhiều, much slower. Can you buy that? Cái vị đồng ý là không đồng ý? Mahayana is very, very simplistic. Cái Đại Thừa mà tuyệt vời lắm. You only need to know enough. That's all.
Mình chỉ cần biết đủ thôi. And once you get there, it's nothing you don't understand. Khi quý vị tới đó rồi, không có gì mà không biết hết đó. Okay? Then you look back and say, oh my God, my master has been teaching me all the wrong things. Tới đó mới thấy ông thầy mình nói ông dạy tầm bậy tầm bạ hết. It's a good thing. It's a good thing he didn't give me too much garbage. May ổng dạy mình quá nhiều rác. You know yourself. This is a nice thing about enlightenment. Cái giác ngộ nó đặc biệt ở đó đó. Tới đó sẽ biết. You will know it's true. Whatever you've been fed all this time is true or not. Lúc quý vị giác ngộ, những cái gì ông thầy dạy quý vị trước giờ đó, quý vị sẽ biết đúng là sai. That's why your master has nowhere to hide. Lúc đó ông thầy quý vị trốn đâu cũng được hết đó. It's true. Trốn trời không khỏi nắng mà. Just like trying to hide from the sun. Okay? It's not possible. Questions? Ai thắc mắc gì không? Đáng chịu. So what happened is that, going back to final answer to Master Shenchu's point, I keep precepts, I meditate, I will get there. No, you won't get there. Thành này nhắc lại quý vị giữ giới, quý vị ngồi thiền, quý vị tạo công đức cái nữa, không tới đó được đâu. Tại vì sao? Quý vị từ chặn đấy. Because you stop yourself. Just like you accrue all these blessings. Quý vị có nhiều phước như vậy. You accrue all these billions of dollars. And then you refuse to spend it. Rồi quý vị còn giàu quá, không dám xài tại sợ mất tiền. You see that? Mình biết giữ tiền thành mình khôn quá, mình không chịu xài nó nữa. You get there because you know how to keep your money, your wealth, and therefore you refuse to spend it. That's what happens to you. Thành mấy cái người đó sau này giàu á, ông ngồi thiền, giữ giới ngồi thiền, bây giờ nó có phước nhiều, cái kiếp sau ra làm Bill Gates để mà đọa. So these people are so blessed, and they become the emperor, they become the Bill Gates of the world, and then they create offense and they fall. Isn't that amazing? Thì thật là như vậy đó. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. She says, what if I help people go to the Pure Land and then I create all these offenses, will reduce my offenses? Let me see if there's which Mahayana principle is that. Để tôi coi được cái pháp, cái giáo lý đại thừa nào ha. Why is that? You know, you help someone and then erase my karmic retribution. Giúp người ta bởi như xóa được cái nghiệp mình. There's no. I'm going through all my notes. So like why make cái bài học này? No, it doesn't. It's because she says, because I proclaim that if you help people go to the Pure Land, you generate a lot of blessing for yourself. Giống như nói là con giúp thầy tu thiền mà thầy giác ngộ được, có nghĩa là con sẽ giác ngộ. She says, you know, you help me practice chant, I become enlightened. Therefore, I also will become enlightened. Phải chi nó dễ, nhưng I wish it were that easy. Yes.
generating blessings is not the same as eradicating offenses. Those are two different processes. Tạo phước là một chuyện mà xóa nghiệp là chuyện khác nữa. Let me spell it out for her. Để thầy nào giảng gì cho con nghe ha. Tạo phước là con phải đi chùi phòng tắm. You want to create blessings, you have to clean the bathroom. And for the record, for those you internet people who don't know, as soon as I said that, as a boy who is 9 years old, he chuckled. Mà con phải ngồi kiết già khoảng chừng 10 năm. And you have to sit in full lotus for 10 years. Okay? Mà thôi, take cái chừng nữa thôi, nó dễ, không có gì khó. What? Which bathroom? Both the women and men. Vừa đàn ông vừa đàn bà luôn nữa. And when you go in the women's bathroom, you have to wear an apron. Okay, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, so now in order, so this going back to slide number 186, trở về cái tấm 186. Finally, text says, finally he's teaching some dharma. Bây giờ mới bắt đầu nói giảng pháp cho quý vị nghe, pháp bát nhã quý vị nghe. In order to become a bodhisattva, muốn thành Bồ Tát đó, okay, not they have Mahayana has these major pathways. Muốn làm Bồ Tát á, thì pháp Đại thừa mình có một cái pháp rất quan trọng là lục mật, lục ba la mật. It's called the 6 Paramitas. This is the core of the Mahayana practice. Cái vị muốn giác ngộ đó, đây là cái pháp chính của pháp giác ngộ. Okay? And the 6 Paramitas are giving, precepts, patience, vigor, samadhi, and wisdom. Lục mật là bố thí, trì giới, nhẫn, tinh tấn, định và huệ. All bodhisattvas, they get to start by doing this. Những cái vị Bồ Tát mà khi họ bắt đầu cái đường Bồ Tát đạo phải tu cái pháp này. Okay, this is the difference between you and Hinayana people. Cái này là sự khác biệt giữa quý vị và những cái bên nguyên thủy. They don't know, they don't practice 6 Paramitas. Những cái bên nguyên thủy họ không có tu lục độ này. Thành ra khi họ tới, họ cuối cùng họ tới vào cái đường bế tắc. That's why they eventually end up in a dead end. This 6 Paramitas will bring you all the way to enlightenment. Cái lục mật nó sẽ lục độ này, lục mật này, cái vị sẽ lục ba la mật này sẽ dẫn dắt cái vị tới đường giác ngộ đó. Từ đầu tới cuối đều tu lục ba la mật. From beginning to end, you keep on practicing these 6 Paramitas non-stop, không có ngừng. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Master, what is vigor? Vigor? Vigor, effort. Okay, tinh tấn là gì? What's vigor? Huh? We get to that. How about later? Okay, là tiếp trong tương lai sẽ giảng. Somewhere in the later slide, so I explain what vigor is. Tiếp tục sau sẽ giảng lục ba la mật. Cô Thanh Hương. Thông tin, rồi 24 12 chủ nhật
kinh nào nhất? He said, what about the Heart Sutra and the Four to Hands and Eyes? Which one is more powerful? Okay, hai cái nó dùng nó khác nhau. It's two different dharmas. The Heart Sutra is the one designed to open your transcendental wisdom, viprasya wisdom. Quý vị tụng cái tấm kinh đó để mở cái trí huệ bát nhã quý vị. Whereas the Four to Hands and Eyes, ngược lại cái 42 thủ nhãn is for you to the purpose is for you to develop all these tools. Okay, cái mục tiêu thủ nhãn là khác, nó giúp quý vị luyện mấy cái binh khí, để cái dùng chính đó, của cái thủ nhãn là dùng binh khí ra để đi quân lộn. The major reasons for the Four to Hands and Eyes is for you to develop these weaponry, just like the American Armed Forces. Every year they have a budget to develop new weapons. Same thing with Four to Hands and Eyes. We need to have weapons in order to go and pacify the world. Giống như là bên xứ Mỹ này vậy, quý vị biết không? Cái lính Mỹ nó phải có mỗi năm phải bỏ tiền ra sản xuất vũ khí mới để mà trấn an cái thế gian này. Yes. That's right. The White Lotus, cái bàn tay 18 hả? Number 18 is the White Lotus, is a hand that generates all kinds of blessings. Cái lục mật đó, cái bàn tay hoa sen màu trắng đó là nó tạo tất cả các loại công đức. That's correct. Yes. Any other question? By the way, that's what we used to have. Kể cái việc nghe cái chuyện nó cũng khôi hài một tí. I was at Long Beach Monastery. Hồi đó thầy tu ở chùa Long Beach, and Hẩn Trạng accepted two boys from Taiwan. Thầy hiện trường thầy nhận hai đứa sa di nhỏ tuổi mà từ Đài Loan tới. The masters has a big temple in Taiwan. Sư phụ tụi nó có một cái chùa rất là lớn kia. Very, very rich, họ giàu dễ sợ lắm. They have properties, other properties as well in the US. Có mấy cái đạo tràng ở đây nữa, mấy của cải, tài sản, nhà cửa ở đây có nữa. And so he sent his two young disciples over to receive training from our training program. Thì dẫn ông đó mới phái hai thằng nhóc này qua bên kia để mà được huấn luyện, because they have no dharma of training the shamis. Tại vì bên kia họ không có phương pháp để huấn luyện sa di nhỏ tuổi này. We have in my master's program, we have a program which has about 30 people dedicated to training about 17, 18 people. Young novices. Hồi đó huấn luyện qua chừng đứa con nít. And one of our main dharma is this Four to Hands and Eyes. Cái dòng chúng tôi đó là cái dòng chúng ta đó là chuyên môn thủ nhãn, ta từ nhỏ đã luyện đó rồi. So at a young age we train them already. Okay, and so these Taiwanese, hai cái đứa trẻ này, one is very bright, có một đứa trẻ nó rất là thông minh. Okay, the oldest one is about 14 years old, 12, 14 tuổi, 12 or 14 years old. He's very, very bright. He knew he had to memorize the Shranga mantra, biết nó phải thuộc lòng cái chú Lăng Nghiêm. You know what he did? In a chanchi, he started reading. Cái thiền thất đó, nó ngồi, nó đọc chú Lăng Nghiêm tiếng Tàu đó. He started reading the Shranga mantra from line 1 to line 554. Đọc cái dòng số 1 tới dòng 554, 553 vậy đó. 554. Okay, he reads it and then he starts over again. That's all he does. The whole chanchi. Cái thiền thất ngồi nó làm cái tụng như vậy thôi. Okay, and after 3 weeks, 3 tuần thôi đó, nó thuộc lòng cái chú Lăng Nghiêm luôn. After 3 weeks doing that every day, he memorized it. That's how sharp he was. Nó thông minh rồi như vậy. Chỉ đọc vậy thôi. He just
Nam mô Nan Đô La Di Nam mô Di Bồ Di Bồ Di Bồ Di Sô đụng nó đụng hoài á mà nó nhớ được. Khiếp không? I can't do that, I tell you. Took me about 5 weeks before I memorized. Phải tốn 5 tuần mới thuộc lòng rồi. Nó 3 tuần nó thuộc rồi. Nó giỏi như vậy. That's how bright it was. Okay? It's in Sanskrit. It's all nonsense. Mấy cái chữ phàm không có nghĩa gì hết á. Doesn't mean anything for most of us. And yet he memorized it. Học thuộc lòng. Okay? So Hằng Trang so impressed, he transmitted to them the hands and eyes, and thành ra truyền tụi nó thủ nhãn. And typically we don't do that. Thường như tôi không làm chuyện đó đâu. We only teach to our lineage. Thường mấy người ở trong cái dòng mới dạy, trong ngoài không dạy đâu. We don't train outsiders. Okay? But for somehow Hằng Trang chose to teach this kid. Đều truyền hai thằng này. Okay? And so when it came for us to special practices where we practice on one hand, thì rồi bữa kia bắt đầu cho tụi nó luyện một bàn tay. You know which hand he chose? Biết bàn tay nó chọn tay gì không? 18. Chê minh. Nó trùng cái bàn tay, nó trùng cái bàn tay hoa sen màu trắng. Nó khôn dễ sợ. He's how smart he was. He knows that before you can do anything, you have to create blessings. Thằng nó thông minh như vậy, nó hiểu trong Phật pháp mình, quý vị muốn tu bất cứ cái gì đó phải có phước tu mới được. Thành nó không thèm tu bằng tay nó, chỉ tu bằng tay mà 18. So he knew, he's so smart. He says, in order to cultivate Mahayana, you have a lot of blessings. You must have a lot of blessings. So what does he do? He generates blessings first before he does anything else. And guess what? They disbanded the program a year later. Năm sau nó bỏ chương trình hết. Hằng trưởng phải tôi cuốn của ai mà bỏ đi. So apparently he generated enough blessings, did he? Rõ ràng nó chưa được tạo đủ phước, phải không? We have, hồi đó sướng dễ sợ cái gì? It was so wonderful. I could meditate all day, no one would bother me. Hồi đó thầy tu cả ngày, không ai nói thành tiếng nữa. They go playing, they go camping, they go learn how to hit the drums, or go to the rose garden, go to museums and so on. Tụi nó là dẫn nó đi chơi đủ chỗ hết á. Còn thầy nhà thầy ngồi thiền, sướng dễ sợ lắm. Không ai đụng đến thầy á. Okay. And they had to close the program. Sao phải bỏ chương trình? Tại ham vui quá, không lo tu. Because the program is to train shamis, and that they were having too much fun. Nó không lo tu mà lo đi chơi không, hết phước. Cái chỗ đó, cái chỗ để huấn luyện đào tạo nhân tài mà tụi nó không chịu tu, nó chỉ đi chơi là chết ngắt. Let me remind you the moral of the story. That place is to train people. And what they did is they only goofed off. They didn't train. And they learned the wrong things. They learned the wrong principle. Còn học thì không học cái chân lý mà học tầm bậy nữa. Học đạo giáo. They learn about Taoism, not Mahayana. Nó không có dạy, tụi nó không có học về cái chân lý của Đại Thừa mà học về cái đạo giáo tầm bậy. And that's why they had disbanded the program. Thầy phải bỏ cái chương trình đó. Dễ sợ. I am the only Shami who survived the program. Thầy là người sa di duy nhất còn lại trong chương trình đó. Tụi nó phải hoàn tục hết. They all eternally like. All of them. Why? Because they all learned Taoism. I didn't learn Taoism.
tất cả tụi nó đều theo cái giáo lý đạo giáo ấy. Thầy không theo. I meditate on my room. Thầy chỉ là ở trong phòng thầy tu. Didn't want to do with anything to do with them. May. This is to tell you, when you have the blessings, they can't touch you. Nói cho quý vị biết, khi quý vị có phước, mấy tụi đạo giáo tới nó đùng thách quý vị không nổi đâu. Đừng có sợ. Don't have to be afraid. Họ bỏ quá, họ không đủ quyết tâm. Họ tu có thể. Đây để gì đó mấy người đó là họ theo đạo giáo mình thầy có cái đạo nào để mình biết là tránh được cái đạo giáo không có làm. Không cần biết. Không cần biết. Cái tụi đạo giáo nó không thể nào lay động mình được hết. Cái tụi nó thấp quá. Chỉ dù con biết được mấy thằng tầm bậy nó tà kiến mới tin những cái chuyện đó. Còn mình khi mà có phước rồi mấy cái tà kiến mình không hấp thụ được, nó không vào mình không được. The question is, how can you make sure you don't fall on the right path, on the wrong path? I said, if you generated blessings in Mahayana, quý vị cần tạo cái phước đại thừa. Cứ đào phước đại thừa. All you do is generate Mahayana blessings. Okay? Then in the externalists cannot come in. Thì tụi nó không thể nào mà ảnh hưởng quý vị được. Ngay ông thầy nó dạy cái vị đạo giáo mình tỉnh bơ, mình cũng không có thèm tu. Even the master teaches you Taoist practices, he said, you're not interested. Nó không có hợp, they don't mix, nó không thể nào hợp với nhau được. Khi mình có phước đại thừa rồi, cái thằng đạo giáo nó vào không được. Không cách nào nó vào được hết. When you have Mahayana blessings, the externalists can do nothing against you. Nothing. Nothing whatsoever. Even though the teacher says, you practice Taoist Dharma, you look at it, no, I don't like it. Cái phước là cái mà nó bảo vệ cho quý vị. The blessing is what protect you. You don't need to worry about. Không cần phải lo. Mình chỉ tạo phước thôi. Mình không cần biết. You see that? Không cần biết. It's not necessary to know. Yes? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Thành nó chuyên môn đi dạy mấy pháp tầm bậy. Thành ra cuối cùng thì mấy đứa mà ba si lô cố mới theo tụi nó thôi, chứ còn đại thừa mình có đường mình đi. Nó nói gì nói kệ đó. So what happened is that all these externalists, the teachers wearing monks' clothing with actually are teaching externalist dharmas, Taoist dharmas. They can teach all they want. Only the followers are the deviant, the people without the blessing. If you have the blessing, they can't touch you. They cannot convince you. Không cách nào mà họ thuyết phục quý vị được hết. Không có gì mà sợ hết. Chấp. Vào ở chung cho nó tỉnh bơ. You live there among them, they can't even touch you. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, so the 6 Paramitas I was starting to tell you. Thành cái pháp lục ba la mật rất là quan trọng. This is critical Bodhisattva or Mahayana Dharma doors. Là cái lục mật này là cái pháp chính của bên đại thừa của mình. I remind you, from day one until the day you become the Buddhas, cho tới khi mà khi bước đầu vào ngưỡng cửa ngày đầu tiên tới ngày quý vị thành Phật đó, quý vị phải tu, tất cả quý vị tu đều là lục ba la mật. You practice the 6 Paramitas non-stop. Is it clear? All Mahayana Dharma doors are contained within the 6 Paramitas. Tất cả cái pháp môn trong đại thừa mình nó nằm trong cái lục độ này hết. All contained within 6, including four two hands and eyes. Cái thủ nhã nó cũng vậy luôn nè, nó trong này luôn, nó không ngoài cái này được. Everything is within that. Yes. What about the other 4 things?
The 6 paramitas, that's a good point. The 6 paramitas actually is 10 paramitas. Thì ra cái khi mà nó lục độ thì ra là nó gọi là thấp độ luôn. The 6 paramitas actually means 10. Cái lục á, như nó đại tượng trưng cho 10. Actually, the remaining 4 are also contained in the 6 paramitas. Thì ra cái 4 cái độ cuối cùng á là phương tiện, nguyện, lực, trí và lực và trí. Skillful means vows, power, and wisdom. Not wisdom, the other. Yeah, knowledge, whatever. Okay. True. There's two different things in Chinese. Okay. Chu Hui. The 6 is Hui. The 10th or 9 is Chu. Okay. Thành là cái trí, cái trí với lực. Okay. So the remaining 4 are for your information. The expedience or skill and means. Cái thực ra cái ba la mật thứ 7 á, là cái phương tiện. Ba la mật thứ 8, the 8th one is vows. Thứ 8 là nguyện. Okay. And number 9 is intelligence or you know, cái thứ 9 là trí. And number 10 is power. Và thứ 10 là lực. So far so good. So these final 4 are contained within the first 6. Thành cái bốn ba la mật cuối cùng nó ở trong cái 6 ba la mật trước. Okay. But when you become enlightened, thì sau khi cái vị giác ngộ rồi á, then you break them up. Sau khi cái vị giác ngộ rồi, cái vị chia ra 10 cái để mà tu nó rõ ràng, tu dễ hơn. Đó là then it's easier to practice when you break them up. Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. How is that? Yes. Thứ gì đấy ở trong cái lục ba la mật này luôn nè. The 4 noble truths. The 4 noble truths is contained within the 6 paramitas. Lục ba la mật nó rộng như vậy đó. Nó nằm ở trong tứ gì đấy, nó nằm trong lục ba la mật nữa. Okay. For example, ví dụ. Okay. Yeah. After you become enlightened, sau khi cái vị giác ngộ rồi. Okay, I have a few more minutes. I'll give you an anecdote. Kể cho cái vị còn được vài phút cho cái vị biết cái chuyện này. Sau khi cái vị giác ngộ. Okay. Then you begin to specialize. Thì quý vị bắt đầu tu chuyên tu một cái pháp môn. You practice one paramita. Okay. So for example, a bodhisattva who's in line, cái người Bồ Tát khi mà giác ngộ rồi, họ tu cái pháp chẳng hạn như cái pháp thứ nhì giới. Then maybe they practice number 2 precepts. They spend life after lifetime practicing it. Họ tu đời kiếp để tu cái giới thôi, tu để mà giữ giới thôi. All they do is they keep precepts. Lifetime after lifetime. In order, okay, to progress to the next level. Rồi họ tu giữ giới vậy không, họ mới tới lên trình độ sau được. Okay. Yeah. And these paramitas
correspond to a level of bodhisattva level. Yes. Very good. That's why from day one to the day you become a Buddha, you keep on practicing. Thành ra thầy nói cái vị từ bước đầu cho tới lúc mà cái vị thành Phật á, tu ba la mật là thôi, không ngoài ba la mật. Everything you do is within this. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? No, wonderful. You keep on perfecting it. Càng ngày mình càng giỏi, càng ngày càng tinh vi hơn. You do giving a lot better and better and better. Thành tu cho hàng bố thí càng ngày càng hay hơn. Giới càng ngày nó càng giỏi hơn. A high level, trình độ càng cao, you do at a much more advanced level. Trình độ càng cao thì cái ba la mật tu nó càng tinh vi hơn. Yes. That's right. Precisely. Chẳng như ông kể nó là Ngài Thích Ca Mâu Ni lúc trước cái thời làm cái vị tiên mà tu pháp nhẫn thôi, 500 kiếp. Shakyamuni Buddha, before became a Bodhi, before became enlightened, he practiced the patience dharma for 500 lifetimes. Not necessarily. You can be practicing this when you're not enlightened yet. Cái vị có thể tu những pháp này mà chưa giác ngộ. For example, how do you know? I insult you. That's part of your practice. Muốn nhận là sao? Là thầy chửi quý vị. Đó đang tu pháp nhận. I insult you, you don't quit. Chửi mà quý vị không bỏ cuộc. Là đang tu nhẫn. Then you're practicing with patience paramita. Okay? Is that clear? Does that help? Okay, so that's the end of the lecture. We hardly budge at all. We're gonna end the lecture. Chúng ta ngừng lại ở đây. And I will resume at 186 the next time, okay?